Lên giường đầu bọt con, đi tìm mẹ trong vô vọng. Nó không thể biết giờ mẹ nó ở đâu hay đã bị sư tử ăn thịt rồi. Đứa nhỏ tội nghiệp bơ vơ giữa hoang mạc. Nó rất khát sữa. Nếu không có mẹ, nó sẽ kiệt sức mà chết. Thế giới thật xa lạ, còn nó thì chẳng biết gì. Nó mong men theo con nước để xem có gặp được mẹ ở đây hay không. Nhưng thứ chờ đợi nó là mãnh thú đáng sợ. Bản năng sinh tồn nơi hoang dã trỗi dậy, nó ba chân bốn cẳng bỏ chạy thoát thân. Quá mệt, nó ngủ thiếp đi từ lúc nào không hay. Đồng cỏ rộng lớn mà không có chỗ nào cho nó đi. Dường như nó nghe thấy tiếng thì thầm quen thuộc. Phải mẹ không? Nó cố gắng trườn dậy chạy thật nhanh lại. Không phải mẹ rồi. Những đứa nhỏ kia thật sướng. Đi bên cạnh mẹ gầm cỏ thật hạnh phúc. Nó nhìn thấy đứa nhỏ khác đang bú dòng sữa mát ngọt. Nó biết đó cũng không phải là mẹ nó. Nhưng nó cũng rất khát sữa. Nó xông vào để xin một ngụm. Nhưng cái nó nhận được là cú húc đầu xua đuổi thẳng thừng. Nó hết chịu nổi rồi. Mang tâm hồn bắn loạn, nó lao vào một con linh dương đầu bò non khác để tìm sữa. Nhưng làm sao mà có sữa cho được. Nó cũng không biết đã bao ngày nó chưa được uống sữa nữa. Nó đánh liều lao vào những con linh dương cái khác để tìm sữa. Nhưng thứ nó nhận vẫn là cú húc đầu đánh đuổi đi nơi khác. Thực ra, nơi nó đang ở là lãnh thổ của một đàn linh dương khác. Cuộc trốn chạy sư tử đã dí nó tới đây. Sau khi gây quá nhiều phiền hà, nó bị những con linh dương cái dí ra khỏi lãnh thổ này. Đứa nhỏ thật đáng thương. Đây là lần thứ hai tâm hồn nhỏ bé bị tổn thương. Nó lại đơn độc nơi hoang mạc. Đói quá, nó thử gặm cỏ nhưng nhai vẫn chưa được. Có lẽ điều ước lớn nhất với nó ngay lúc này là được gặp mẹ. Nó đi tới một đàn linh dương khác. Nhưng hãy nhìn xem, có một con linh dương cái tiến lại chỗ nó. Sao hình ảnh này thân quen quá? Sao mà linh dương cái tiến lại nó rất nhẹ nhàng? Không phải hung hăng như các con linh dương mà nó đã gặp. Không lẽ ông trời đã động lòng cho nó gặp được mẹ? Quả đúng rồi, trời cao có mắt. Đó đích thị là mẹ nó. Hai mẹ con nhận ra nhau bằng mùi hương quen thuộc. Còn gì hạnh phúc bằng nó xà vào lòng mẹ mà uống sữa. Dòng sữa ngọt mắt của nó đây. Nó như thể được sinh ra lần hai.